12 in the morning, pop shells for a living and baby gon' smell blood trail every minute rogue wave and you niggas no fair. When I hit him every time I see it big, I don't hesitate to kill him. Ain't nobody give a fuck about a rule. Either get diplomas of a tool, I'm a cool with my youngest no boo. When I spray in this cage, you fuckers fucking gang affiliated with nothing but my name. Man, I don't give a fuck about a motherfucking pole. I'ma pull up with that stick and hit your motherfucking door. Rồi, xin chào anh em, mình là Dũng đây ở trung tâm độ xe Everest Auto, độ gì cũng được. Thì mấy hôm nay dịch quá, clip mình cũng ít ra. Thì hôm nay mình muốn mang tới anh em một siêu phẩm. Đây, một siêu phẩm F150. Chắc hẳn anh em nhìn qua thì anh em cũng đoán được xe này xe gì đúng không? Có phải là F150 xe bán tải hay không? Không. Hôm nay mình muốn mang đến cho anh em một cái xe Everest mà độ lên bộ bodykit F150 rất là hoành tráng. Đây là con xe mà bên mình vừa mới giao cho anh khách rất là chịu chơi ở miền Tây ha. Cái phần đầu xe thì anh em đã thấy là mình đã làm thay mới hoàn toàn luôn, từ cái phần nắp capo, cái phần galang cản trước, cái phần cụm đèn chiếu sáng 2 tầng và cái đèn cặp đèn sưng, cặp đèn gầm ở phía trước đã là được làm thay mới hoàn toàn luôn, và có thêm cái giáp gầm ở dưới nữa anh em. Đó thì gần như cái phần đầu xe còn cái má trái má phải, hay là những anh em miền Bắc còn gọi là vai trước vai sau các bạn. Đây được thay mới hoàn toàn luôn, đã tạo ra một cái ngoại hình F150 rất là hầm hố. Đây, đèn 2 tầng, đèn vàng, khi mà chúng ta bấm xi nhan thì sẽ xuất hiện lên đèn vàng. Đây là mình quay từ bên trái qua bên phải cho anh em xem nha. Đó, rất là ấn tượng khi mà cái phần đầu xe này đã được update lên hoàn toàn cái bộ bodykit F150. Phần bên hông xe thì chúng ta thấy bộ bodykit nó gồm có những gì đó, nó thêm 4 góc về hai bên nữa các bạn, và 2 cái má phía sau nữa. Đây, góc này anh em sẽ thấy hơn nè. Ngoài ra thì anh chủ này anh cũng đã sơn luôn những cái chi tiết mạ chrome, ảnh chuyển qua đen nhám hết luôn các bạn. Đó, nhìn cái xe nó rất là đồng điệu, cái ngôn ngữ thiết kế đậm chất Mỹ luôn, ngôn ngữ thiết kế của F150. Đó, Everest đều trong những phiên bản mà đang được rất là chuộng thời gian gần đây, F150 bodykit. Ở phần bên hông chúng ta thấy những gì đây. Ngoài ra thì trong những cái ấn tượng nữa đối với xe này đó là cái bộ mâm các bạn. Cái bộ mâm này đã được anh chủ thay lại mâm 20, nhìn nó hầm hố hơn, gấu hơn rất là nhiều. Đi cùng với đó chắc chắn phải là lớp gai. Lớp gai này thì mình đã lựa chọn cái lớp gai nó phù hợp với lại mâm 20 để không có bị cạ gầm các bạn. Đó, rất là hoành tráng và ấn tượng. Các chi tiết được nối với nhau rất là hài hòa các bạn. Đây, anh chủ này hẳn là một cái người mà cũng đã nghiên cứu rất là kỹ những cái dòng xe độ F150 ở bên Thái. Ở bên Thái là một cái nơi mà độ xe rất là phong trào phát triển bộ bodykit F150 các bạn. Đây. Và ở phần phía sau thì anh em cũng thấy được cái sự hài hòa, đồng điệu so với phần phía trước. Tất cả các chi tiết đều là một khối. Ở phần phía sau thì cũng có những cái ốp về nó phù hợp với lại những cái chi tiết ở phía trước. Song song đó còn 2 cái ốp má ở phía sau nữa anh em. Đó, nếu anh em thấy kỹ khi mà cái phần đuôi của Everest phía sau nó cũng có gồ ra một chút xíu. Đây là một trong những chi tiết nằm trong bộ bodykit luôn nha các bạn. Đó. Thì tất cả những chi tiết trong bộ bodykit này giá của nó chỉ là 170 triệu thôi ha. Nhưng mà anh chủ này anh còn thêm nhiều món hơn nữa. Thì cái giá của xe này nó sẽ tùy chọn vào cái gu và cái kiểu mà khách hàng chọn để chơi ra cái xe. Đó, ở phần phía sau thì vẫn là cái cặp mâm, ấn tượng bởi cái mâm cái mâm ở lớp gai. Song song đó thì anh chủ này anh còn thiết kế cái cụm đèn ở phía sau trong cái xe, nó cũng khá là hài hòa, nó đồng điệu với phần phía trước. Đó là cái cụm đèn xi nhan chạy led trái phải và cái chữ Everest đèn sáng ở giữa nó tăng thêm cái hiệu ứng, nó tăng thêm cái tính thời trang khi mà chúng ta xi nhan, khi chúng ta bật đèn chiếu sáng, khi mà chúng ta chạy, chúng ta ấn tượng hơn với những cái xe ở phía sau, chúng ta sẽ dễ quan sát hơn. Rồi ở phần đuôi xe thì các chi tiết của mình cũng đã giới thiệu được nối với nhau khá là hài hòa. Mình là Dũng ở đại lý Everest Auto, chuyên độ xe, nâng cấp xe, độ gì cũng được. Đó, một lần nữa thì hãy nhìn ngắm lại cái con xe Everest được độ bodykit F150 thay thế hết hoàn toàn luôn cả cái phần body ngoài để làm sao cho nó ra một cái xe rất là hầm hố. Đó, số điện thoại của Dũng để ở bên dưới 0933 586 579. Quý khách hàng có cần tư vấn, có cần hỗ trợ gì về kỹ thuật hay là cần chia sẻ sâu về sản phẩm thì hãy liên hệ với Dũng. Và đừng quên like và subscribe kênh của Dũng để nhận thêm những clip tiếp theo mới nhất nhé.